bảy kính niên, tuế huệ vương thủy tiết nhật mãn tan, hải dương tỉnh gia lộc huyện, thị trấn gia lộc, tứ khu dân cư đồng hà đẳng, lão thành thượng hà đẳng, kính sĩ phù lang thanh trước, gương huê phù điểu thanh tiêu quả phẩm, gương lạc chí vi sinh lễ tư thình, cảm chiêu báo hư cung vi lục vị tôn thần, đương cảnh thành hoàng cảm vũ hiền ứng, thế thế an dân diễn cách hồng phúc, thế trị hương bình tính trực hộ quốc, an dân quả đoán hương nghị trí dũng, anh linh thần chấn yêu huệ thị thánh, hồng nguyên du trạch yêu ứng minh thân, vòng đạt duyên thánh hộ hộ từ lộc, dương cách cập thánh duyên lưu dụ huống, dịch cát giáng tường bảo vang chiêm nhuận, phá thi hoàng ngọc vì ngưỡng đại vương. Trần triều nhập lội thị thái úy phò mã, đô ý an nghĩa phù vân nộ quốc, hạ hóa hoàng minh bảo hiệu liên chân, đốc hiệu mậu đức lương bố uy dũng, trang liệt trợ thắng hùng quý trung chính, ông cát trí đức quân quốc tế thời, vật ly tráng cung đốc khí dũng nghị, chính trực anh toán thần mưu thánh được, vẫn liệt anh hào hách trạc hiển linh, sợ thắng huệ tân thần vũ tối linh, anh linh cương đoán quả nghị tối linh, tặng bản cảnh thành hoàng linh thù nương đại vương. Ngọc thủy chính thuận chính thục hương dung, đa hạch thần nhất tư thể huệ tín, văn chính chính ý vi nhu mỹ đức, thiên thượng hòa mục phần hầu linh chân, ý đức ý từ an hòa thuận lòng, lệnh nghi đoan tĩnh nhàn tĩnh tinh khiết, mộc thoái kim chi diệu đức cần thiết, từ hòa kiều diễm thánh kỳ nhu di, tín từ huệ hòa trai mi thông tuệ, gương mỹ đoan trang diễn mi ngọc thiết, bằng tư phục dực công chúa trần hoàng tử sùng phúc, hối trợ dân hữu phúc, quý lộc an diễm phúc, tiến an dân hộ quốc, phá hóa chiêu minh cảm thủy phá huệ, trợ thắng phù quốc phủ vân đại nghiệp, minh quốc bảo dân ý đức tán trị, thông minh trung chính nhuận trạch thừa hữu.